Hi, xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình đã đổi máy quay rồi nha. Với lại mình cũng đã dán thêm những cái nàng penguin vô đây nữa này cho nó đẹp hơn đó. Do lý do tại sao mà bữa nay mấy tháng trời rồi mình không làm video do là mình làm biếng làm video dữ lắm, cho nên là mỗi lần mình rảnh thì mình sẽ quay cho các bạn xem nha. Đó, video này mình sẽ giới thiệu về hai loại slime mới. Slime này là mình làm là vừa vừa thôi, còn slime này là mình làm khá là bự ha. Và chúng ta hãy bắt đầu vô giới thiệu hai phần slime thôi. Let's go. Giới thiệu slime bé nhất nha. Ok, slime bé nhất này thì mình làm cho nó là một màu nhìn vô khá là giống màu tím ha. Để mình lấy ra nha. Slime này có một điểm rất là đặc biệt, có bạn nào nhận ra không nè? Đây chính là slime này mình có trộn vô mấy cái hạt nè, mấy cái hạt cái đồ xỏ cũng như là đồ để làm vòng tay rồi này nè. Xong rồi mình không sử dụng nữa, rồi mình mới cắt đi, xong rồi mình lấy mấy cái hạt mà giống như là mấy con bướm đồ này đồ nọ này, thấy không các bạn? Xong rồi mình gắn vô đây để cho nó thêm đẹp và đẹp nữa, nó rất là bóng. Mình làm cái này rất là dễ luôn ha. Đó, và mình chơi cũng rất là thích luôn, nghe tiếng cũng rất là đã. Các bạn có nghe không? Tiếng nó hơi nhỏ chút xíu. Đố các bạn slime này đã sống được bao nhiêu ngày rồi? Theo thì mình trả lời luôn nha. Cái slime này nó đã gần được 2 tháng rồi nha các bạn. Wow, slime này còn rất là dẻo luôn, và chơi rất là mềm, rất là đã luôn các bạn. Đó, rất là đã luôn, rất là mềm luôn. Rất là dẻo, vẫn còn rất là dẻo. Slime này không phải dạng vừa đâu nha các bạn, còn rất là thích, rất là mềm luôn, chưa có bị chảy hoặc là bị cứng hết á. Đó, slime này rất là dẻo. Slime này rất là dễ luôn nha. Kế tiếp đó chính là slime này làm đặt tên cho nó là slime sữa chua. Nhìn nó y hệt sữa chua luôn ấy, nó chảy nhìn nó ghê sao luôn các bạn. Này bạn nhìn đây đó, mình sẽ ấn tay xuống các bạn xem nha. Nghe tiếng thì mình mới làm thôi, mới làm cách đây thì cũng khoảng vài ba ngày rồi. Slime này rất là khủng luôn, mình thấy nó cũng khá là khủng ha. Nó hơi dính chút xíu. Slime này rất là đẹp, mình làm màu y hệt sữa chua luôn á. Các bạn nhìn có giống sữa chua không? Nếu bạn nào mà thấy nó khác sữa chua hãy comment nha. Mình thì thấy nó rất là giống sữa chua luôn, nghe tiếng cũng rất là đã luôn, nghe tiếng rất là bự. Slime này thì mình cầm vô thấy rất là đẹp, rất là đã. Và slime có thể giúp các bạn giảm stress được nha, rất là đã luôn. Wow, nó hơi dính một chút xíu. Lý do tại sao mình để cho nó dính là mình để cho nó có thể giữ ẩm được chính mình. Nếu mà các bạn làm cho nó hơi cứng á thì nó sẽ bị hư nhanh hơn. Mình thì muốn nó dính một chút xíu để nó có thể có một độ ẩm á, khi mà chúng ta bỏ vô cái hộp á. Đó, rất là đẹp luôn nha, mà y hệt sữa chua luôn các bạn. Các bạn thấy giống sữa chua không? Mình thấy rất cực kỳ giống luôn á các bạn. Bạn thích slime nào nè? Đối với mình thì mình thích hai cái slime này luôn. Các bạn nào mà thích slime nào thì hãy comment ở dưới nha. Một là slime này thì mình chưa có đặt tên ha, mình thấy nó hơi tím ý, cho nên mình đặt cho nó là slime khoai môn nha. Và slime này là slime sữa nha các bạn. Đó, slime sữa nha. Và nếu bạn nào thích thì hãy comment cho mình nha. Slime nào nhiều comment nhất thì mình sẽ làm slime đó nha. Và video giới thiệu về hai loại slime mới của mình tới đây cũng hết rồi. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn video sau. Và các bạn cũng đừng quên cho mình một like và share
slime của mình nha. Và nhớ ấn subscribe cho kênh mình nữa. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Tạm biệt các bạn nha. Bye bye.